con hãy cho ta một lần được không? Thu giật mình hoảng hốt, nhưng sức của Thu có hạn, càng đẩy ông Dũng ra càng không thể nào ngăn cản ông Dũng được. Câu chuyện bắt đầu. Thu, một người phụ nữ năm nay 27 tuổi, sống trong một ngôi nhà nhỏ ở vùng quê Yên Bình. Chồng cô, Minh, vừa qua đời cách đây 2 tháng vì một tai nạn giao thông nghiêm trọng. Anh là người đàn ông hiền lành, chăm chỉ, luôn là chỗ dựa vững chắc cho mẹ con Thu. Sự ra đi đột ngột của anh để lại khoảng trống không gì bù đắp được trong cuộc sống của hai mẹ con. Cậu con trai của Thu, bé Nam, mới 5 tuổi. Cậu bé còn quá nhỏ để hiểu hết nỗi đau mất mát, nhưng đôi mắt thơ ngây của Nam đã vắng đi sự hồn nhiên ngày nào. Mỗi đêm, Thu nghe tiếng con hỏi: "Mẹ ơi, ba đi làm sao lâu thế? Sao ba không về chơi với con nữa?" Thu chỉ biết ôm con vào lòng, cố giấu những giọt nước mắt trực rơi. Cô thường nói với Nam rằng ba đang ở một nơi rất xa, nhưng ba luôn dõi theo hai mẹ con. Kể từ ngày Minh mất, Thu phải gánh vác mọi trách nhiệm. Cô làm việc quần quật từ sáng đến tối, nhận đủ mọi công việc từ làm ruộng, dọn dẹp, thuê đến bán hàng rong để kiếm tiền nuôi Nam và trả các khoản nợ mà gia đình còn chưa kịp trả hết. Từ ngày Minh mất, ông Dũng thường xuyên ghé qua nhà Thu. Ông Dũng là bố chồng của Thu, vợ ông mất cách đây 3 năm rồi. Giờ ông ở một mình. Ông Dũng là một người đàn ông giàu tình cảm nhưng ít khi thể hiện ra ngoài. Từ khi Minh, con trai duy nhất của ông, qua đời vì tai nạn giao thông, nỗi đau dường như hằn sâu trên khuôn mặt ông. Dù đau buồn, ông không để mình gục ngã, bởi ông biết mình phải làm điểm tựa cho Thu con dâu và bé Nam, đứa cháu nội duy nhất của ông. Không phải lúc nào ông cũng nói nhiều, nhưng mỗi lần đến, ông mang theo một ít rau, quả từ vườn nhà, hoặc đôi khi là một túi gạo, ít tiền dành dụm. Ông thường nói: "Thu à, con đừng ngại, bố không có gì nhiều, nhưng chút này cũng là tấm lòng. Cháu Nam cần được ăn uống đầy đủ để khỏe mạnh." Có lần, Thu nhìn thấy ông Dũng ngồi lặng lẽ trước bàn thờ Minh, ánh mắt chịu nặng nỗi nhớ thương. Ông thắp một nén nhang, khẽ nói: "Con yên tâm, bố sẽ thay con chăm lo cho Thu và Nam. Con cứ an nghỉ." Dù không giỏi an ủi, ông Dũng luôn tìm cách động viên Thu. Khi thấy Thu mệt mỏi vì công việc, ông bảo: "Thu, con là người mẹ giỏi lắm. Minh mất rồi, nhưng nó vẫn luôn tự hào về con. Có gì khó khăn, cứ nói với bố, đừng ôm hết vào mình." Những ngày cuối tuần, ông thường dẫn bé Nam ra vườn chơi. Ông kể cho Nam nghe về ba Minh, một người cha tốt bụng, dũng cảm và luôn yêu thương gia đình. Bé Nam thích thú lắng nghe, đôi khi ngước lên hỏi ông: "Ông nội ơi, ba con có còn nhớ con không?" Ông Dũng mỉm cười, vuốt tóc cháu: "Có chứ, ba con luôn nhớ và yêu thương con. Con phải ngoan, học giỏi để ba con tự hào nhé." Sự hiện diện của ông Dũng trong cuộc sống của mẹ con Thu như một ngọn đèn nhỏ, giúp họ vượt qua những ngày tháng tối tăm. Ông không chỉ là người cha chồng tận tụy mà còn là hình ảnh người ông mẫu mực, đầy yêu thương. Nhờ có ông, Thu cảm thấy bớt cô đơn, và bé Nam lớn lên trong vòng tay yêu thương của gia đình. Trong lòng Thu, ông Dũng không chỉ là một người cha chồng, mà còn là một người cha thực sự, người đã cùng cô vượt qua những tháng ngày khó khăn nhất. Ông biết Thu còn trẻ, gánh nặng nuôi con một mình chẳng hề dễ dàng. Mỗi sáng, ông dậy từ sớm, ra vườn hái rau, thu hoạch vài trái cây chín, rồi mang sang nhà Thu. Trên đường đi, ông không quên ghé qua chợ mua thêm chút cá, thịt hay vài món đồ lặt vặt mà ông nghĩ Thu cần. Khi đến nơi, ông thường tự nhiên bước vào bếp, lục đục nấu nướng. Ông biết Thu bận rộn, có khi bỏ bữa sáng vì lo công việc. Ông hay bảo: "Thu ơi, con phải ăn uống đầy đủ mới có sức mà lo cho Nam. Đừng để mình mệt quá, ba mình nhìn thấy sẽ không vui đâu." Những buổi chiều, ông thường dẫn bé Nam ra vườn sau nhà Thu, chỉ cho cậu bé cách chăm sóc cây cối. Ông nói với Nam rằng trồng cây cũng giống như chăm sóc bản thân, cần kiên nhẫn, chăm chỉ và yêu thương. Bé Nam nghe ông, cười hồn nhiên, đôi lúc lại hỏi: "Ông nội ơi, nếu con chăm cây giỏi, ba con có vui không?" Ông Dũng nhìn cháu, ánh mắt trầm lặng nhưng ấm áp: "Chắc chắn ba con sẽ rất tự hào về con, Nam à." Dù vậy, khi tối đến, ông Dũng luôn trở về nhà mình. Ông biết, dù ông thương Thu và Nam đến đâu, ông cũng cần để họ có không gian riêng. Nhà ông cách nhà Thu chỉ vài con ngõ nhỏ, đủ gần để ông có thể qua bất cứ khi nào Thu cần. Nhưng mỗi đêm, ông đều ngồi bên cửa sổ, nhìn về phía nhà Thu, lòng không khỏi lo lắng. Ông thường nghĩ về con trai mình và những lời Minh từng nói trước đây: "Ba à, nếu sau này có chuyện gì,
Ba giúp con chăm sóc Thu và Nam nhé. Những lời đó cứ vang vọng trong đầu ông, trở thành động lực để ông làm mọi thứ vì con dâu và cháu nội. Có những đêm, ông trằn trọc không ngủ, chỉ lo lắng Thu sẽ cảm thấy cô đơn, hoặc Nam sẽ nhớ ba mà buồn. Nhưng ông cũng hiểu, chỉ khi Thu học cách tự đứng vững, cô mới có thể đối mặt với những khó khăn dài lâu. Vì thế, dù thương yêu đến mấy, ông Dũng vẫn giữ khoảng cách vừa đủ, âm thầm dõi theo và sẵn sàng giúp đỡ bất cứ khi nào cần. Sự quan tâm mỗi ngày của ông không ồn ào, nhưng lại là nguồn sức mạnh lớn lao giúp mẹ con Thu vượt qua những ngày tháng khó khăn. Trong lòng Thu, ông Dũng không chỉ là cha chồng mà còn là người cha thực sự luôn che chở và yêu thương cô như con ruột của mình. Thời gian trôi qua nhanh như một cái chớp mắt. Từ ngày Minh qua đời, đã 3 năm, mẹ con Thu và ông Dũng vẫn luôn gắn bó với nhau như một gia đình nhỏ. Những vết thương lòng ngày nào giờ đã dần nguôi ngoai, nhưng nỗi nhớ Minh vẫn luôn hiện diện, lặng lẽ nhưng sâu sắc trong trái tim họ. Thu giờ đây đã ổn định hơn. Sau một thời gian chật vật với đủ loại công việc, cô quyết định tập trung vào việc bán hàng online. Cô mở một cửa hàng nhỏ ngay tại nhà, kinh doanh các mặt hàng gia dụng và thời trang. Công việc này không chỉ giúp Thu kiếm thêm thu nhập mà còn cho cô thời gian để chăm sóc bé Nam. Bé Nam giờ đã học lớp 3. Cậu bé lớn lên ngoan ngoãn, lễ phép và đặc biệt rất thương mẹ. Nam luôn cố gắng học thật giỏi, như một cách để làm mẹ và ông nội tự hào. Mỗi buổi sáng, ông Dũng vẫn thường ghé qua nhà Thu, mang theo vài món đồ ăn sáng hoặc ít rau quả tươi từ vườn nhà. Ông thích ngồi uống trà, nhìn Thu làm việc và nghe Nam kể chuyện trường lớp. Mẹ con giỏi thật đấy, bán hàng mà ai cũng thích mua, Nam tự hào khoe với ông Dũng. Ông cười hiền, xoa đầu cháu. Mẹ con cố gắng vì con mà, Nam phải ngoan và học giỏi để không phụ lòng mẹ, nghe chưa? Những lúc rảnh rỗi, ông Dũng vẫn thường giúp Thu đóng gói hàng hóa hoặc trông Nam để cô có thêm thời gian tập trung vào công việc. Dù đã lớn tuổi, ông vẫn rất nhanh nhẹn, luôn muốn san sẻ bớt gánh nặng với con dâu. Có lần, khi Thu nhìn ông lúi húi đóng gói hàng, cô xúc động nói: "Bố à, con biết ơn bố nhiều lắm. Nếu không có bố, chắc con không trụ được đến hôm nay." Ông Dũng ngừng tay, nhìn cô, ánh mắt đầy yêu thương. "Thu à, bố cũng như con, chúng ta đều phải sống thật tốt vì Minh và vì Nam. Bố chỉ mong con hạnh phúc, vậy là đủ rồi." 3 năm qua, ông Dũng vẫn luôn âm thầm là chỗ dựa vững chắc cho mẹ con Thu. Dù không sống cùng nhà, ông luôn dành sự quan tâm chân thành và sẵn sàng xuất hiện bất cứ khi nào họ cần. Giờ đây, trong căn nhà nhỏ, tiếng cười của Nam vang lên mỗi ngày, hòa cùng niềm vui giản dị từ công việc của Thu và sự chăm sóc chu đáo của ông Dũng. Cuộc sống vẫn tiếp diễn, và dù thiếu vắng Minh, họ đã học cách bước tiếp, trân trọng những điều nhỏ bé mà cuộc sống mang lại. 3 năm trôi qua kể từ ngày Minh ra đi, ông Dũng vẫn luôn dõi theo và chăm lo cho mẹ con Thu như một phần trách nhiệm và tình thương của một người cha chồng. Nhưng càng ngày, ông càng nhận ra trong lòng mình có một cảm xúc lạ lùng mà ông không dám gọi tên. Thu, ở tuổi ngoài 30, vẫn giữ được nét đẹp mặn mà và đằm thắm. Không chỉ đẹp về ngoại hình, cô còn toát lên vẻ dịu dàng, đức hạnh mà ông Dũng luôn trân trọng. Thu không chỉ là một người mẹ hết lòng vì con, mà còn là một người phụ nữ kiên cường, vượt qua những nỗi đau và khó khăn để xây dựng cuộc sống tốt đẹp hơn. Mỗi lần nhìn thấy Thu cười, đôi khi là với khách hàng, đôi khi là khi đùa vui cùng Nam, ông Dũng lại thấy lòng mình ấm áp lạ kỳ. Ông thầm nghĩ, mình đã rất may mắn khi có một người vợ như Thu. Và giờ đây, ông cảm thấy chính mình cũng may mắn khi có Thu trong cuộc sống, dù chỉ là với tư cách một người cha chồng. Có những lúc, khi Thu vô tình hỏi: "Bố à, sao bố không tìm một người bạn để chia sẻ tuổi già? Bố lúc nào cũng chỉ nghĩ đến con và Nam thôi." Ông Dũng cười xòa, đáp: "Bố già rồi, cần gì ai nữa? Bố có con và Nam là đủ vui rồi." Nhưng sâu thẳm trong lòng, ông biết lý do thực sự. Ông ngại nói ra, ngại để lộ cảm xúc của mình, vì sợ làm Thu khó xử. Ông biết khoảng cách giữa họ không chỉ là tuổi tác mà còn là những ràng buộc xã hội, những lời đàm tiếu có thể xảy ra nếu ai đó biết được suy nghĩ của ông. Dù vậy, ông vẫn âm thầm quan tâm Thu theo cách riêng của mình. Mỗi lần nhìn thấy Thu vất vả, ông luôn tìm cách giúp đỡ, từ những việc nhỏ nhặt như mang đồ ăn sáng, sửa lại cái bóng đèn, đến việc trông Nam khi cô bận rộn. Những điều đó không chỉ là trách nhiệm của một người cha chồng, mà còn là cách ông bày tỏ tình cảm của mình, dù không bao giờ nói ra. Ông Dũng biết, có lẽ tình cảm này sẽ mãi là một bí mật, nhưng với ông, chỉ cần được nhìn thấy Thu và Nam hạnh phúc,
được ở bên họ mỗi ngày đã là điều quý giá nhất. Ông Dũng không chỉ dõi theo mà còn lo lắng cho tương lai của Thu. Cô còn trẻ, lại đẹp người, đẹp nết, cuộc đời phía trước vẫn còn dài. Nhìn con dâu vất vả vừa làm mẹ, vừa gánh vác trách nhiệm kinh tế, ông nhiều lần khuyên Thu nên suy nghĩ về chuyện đi bước nữa. Một buổi tối, sau khi giúp Thu đóng gói xong những đơn hàng cuối ngày, ông Dũng ngồi lại bên bàn trà, chần chừ một lúc rồi nhẹ nhàng nói: Thu này, con còn trẻ, cuộc đời không nên chỉ quanh quẩn trong công việc và nuôi con. Bố nghĩ, nếu có người phù hợp, con nên mở lòng. Đi bước nữa không phải là quên mình, mà là để con có một người đồng hành, giúp con bớt cô đơn và có thêm chỗ dựa. Thu lặng người, đôi mắt cụp xuống. Cô đã từng nghĩ đến điều đó, nhưng ý nghĩ ấy luôn nhanh chóng bị gạt đi. Cô nhìn ông, giọng khẽ khàng nhưng đầy quyết tâm. Bố à, con biết bố thương con và lo cho con, nhưng con thật sự không muốn. Với con, Minh là người duy nhất. Con chỉ muốn sống tốt, nuôi dạy Nam trưởng thành. Vậy là đủ rồi. Ông Dũng nhìn Thu, trong ánh mắt vừa có sự thấu hiểu, vừa có chút đau lòng. Ông biết Thu là người phụ nữ kiên cường và sâu sắc, nhưng cũng chính sự kiên định đó khiến ông không khỏi lo lắng. Ông nhẹ giọng: Bố không ép con, nhưng con hãy nhớ, con còn cả một cuộc đời dài phía trước. Nếu có lúc nào đó con thay đổi suy nghĩ, bố sẽ luôn ủng hộ. Thu khẽ mỉm cười, ánh mắt dịu dàng. Con biết mà, bố. Con cảm ơn bố đã luôn quan tâm và lo lắng cho mẹ con. Từ đó, ông Dũng không nhắc lại chuyện này nữa. Ông tôn trọng quyết định của Thu, nhưng trong lòng vẫn luôn thầm mong cô sẽ tìm được hạnh phúc trọn vẹn, dù không phải bây giờ thì là một ngày nào đó trong tương lai. Thu vẫn sống với tất cả tình yêu và trách nhiệm dành cho bé Nam. Cô luôn nói với con trai: Mẹ không cần gì hơn ngoài việc thấy con trưởng thành, ngoan ngoãn và hạnh phúc. Dù có những lúc mệt mỏi, Thu luôn cố gắng giữ nụ cười, không chỉ để bé Nam thấy yên tâm, mà còn để Minh, ở một nơi nào đó, có thể tự hào về cô. Còn ông Dũng, ông tiếp tục âm thầm là chỗ dựa cho mẹ con Thu. Ông không ép cô thay đổi, chỉ lặng lẽ đồng hành và cầu chúc những điều tốt đẹp nhất sẽ đến với người con dâu mà ông ngày càng trân quý như con ruột. Thời gian trôi qua, ông Dũng không chỉ dõi theo mẹ con Thu với tình thương của một người cha chồng, mà còn bắt đầu đối diện với những cảm xúc phức tạp mà chính ông cũng khó giải thích. Thu, ở độ tuổi ngoài 30, vẫn giữ được vẻ đẹp rực rỡ của một người phụ nữ trưởng thành. Dáng người cân đối, gương mặt dịu dàng và phong cách ăn mặc giản dị nhưng tinh tế của cô đôi khi khiến ông Dũng không khỏi xao lòng. Cô thường mặc những chiếc váy đơn giản hoặc áo phông kết hợp với quần jean, nhưng cách cô di chuyển, nụ cười hay ánh mắt chăm chú mỗi khi làm việc lại toát lên sức hút tự nhiên. Ông Dũng đã mất vợ từ lâu. Những năm tháng cô đơn khiến ông tập trung hết vào việc làm cha, làm ông nội và làm chỗ dựa cho gia đình. Nhưng đôi lúc, cảm giác của một người đàn ông trong ông vẫn trỗi dậy, đặc biệt là khi nhìn thấy Thu. Có lần, ông bắt gặp Thu cúi người đóng gói hàng hóa, ánh nắng chiếu qua cửa sổ khiến hình bóng cô trở nên lấp lánh. Ông khẽ quay đi, cố xua tan những ý nghĩ không nên có, nhưng trái tim ông lại đập nhanh hơn bình thường. Ông Dũng tự trách mình đang nghĩ gì thế này? Thu là con dâu, là vợ của Minh, làm sao mình có thể có những cảm xúc như vậy được? Dù vậy, ông không thể phủ nhận rằng sự hiện diện của Thu trong cuộc sống đã làm trái tim ông sống lại sau những năm dài lạnh lẽo. Nhưng ông cũng hiểu rằng những cảm xúc ấy không nên được bộc lộ. Thu là một người phụ nữ kiên cường, tận tụy với con trai và vẫn giữ lòng thủy chung với Minh. Ông quyết định giữ những cảm xúc này cho riêng mình, không để nó ảnh hưởng đến mối quan hệ gia đình. Thay vào đó, ông tập trung vào việc hỗ trợ mẹ con Thu, làm tròn trách nhiệm của một người cha chồng và ông nội. Hôm đó ông Dũng qua nhà chơi khi bé Nam mới đi học, khi Thu đang tắm thì quên không đóng cửa. Ông Dũng vào chợt thấy cảnh trên trong vô thức, ông khựng người nhìn vào phòng tắm, nhìn thấy người cơ thể của Thu một lúc rồi giả vờ lên tiếng to: Thu, con có nhà không? Thu vội ngước lên thấy cửa nhà tắm đang mở, vội đóng cửa lại và bảo con có ở nhà. Ông ngồi chơi, lát con ra. Hôm đó, bé Nam vừa đi học, Thu tranh thủ dọn dẹp nhà cửa và chuẩn bị cho một ngày làm việc mới. Sau khi mọi thứ đã đâu vào đấy, cô quyết định tắm rửa nhanh trước khi bắt đầu bán hàng online. Vì vội vã, Thu quên mất việc đóng kín cửa nhà tắm. Đúng lúc đó, ông Dũng ghé qua nhà như thường lệ, mang theo một túi rau và ít bánh mì nóng. Ông đẩy cửa bước vào, quen thuộc như bao lần khác. Ông Dũng vào chợt thấy cảnh trên trong vô thức, ông khựng người nhìn vào phòng tắm, nhìn thấy người cơ thể của Thu một lúc rồi giả vờ lên tiếng to: Thu, con có nhà không? Nhà im ắng, chỉ nghe tiếng nước chảy từ phòng tắm.
Ông gọi lớn, Thu ơi, con có ở nhà không? Nghe tiếng gọi, Thu giật mình nhận ra cửa nhà tắm vẫn mở hé. Cô vội vàng kéo cửa lại, hơi đỏ mặt, rồi trả lời, con ở nhà, bố ngồi chơi chút nhé, con tắm xong ra ngay. Ông Dũng đứng sững một lát, nhận ra tình huống vừa rồi, liền quay người ra ngoài sân, tránh để Thu ngại ngùng. Trong lòng ông có chút bối rối, nhưng nhanh chóng trấn tĩnh lại. Ông tự nhủ rằng mình không nên để ý quá nhiều, vì chắc chắn Thu không cố ý. Khi Thu tắm xong, cô bước ra với mái tóc ướt, hơi ngại ngùng. Bố ngồi chơi, con pha trà nhé. Con vừa tắm vội nên hơi luống cuống. Ông Dũng cười nhẹ, cố gắng làm không khí thoải mái. Không sao đâu, con cứ làm việc của mình. Bố mang ít rau và bánh mì qua cho mẹ con. Ăn sáng rồi làm cho khỏe. Câu chuyện tiếp diễn như thường lệ, không ai nhắc lại sự việc ban nãy. Cả Thu và ông Dũng đều giữ sự tôn trọng và ý tứ trong cách ứng xử, để mọi thứ không trở nên khó xử. Tối hôm đó, khi đêm dần buông xuống, ông Dũng ngồi trong phòng khách, ánh đèn vàng nhạt chiếu lên những bức tường, và không khí trong nhà như yên tĩnh đến lạ. Tuy nhiên, tâm trí ông lại không thể thoát khỏi những suy nghĩ về buổi sáng hôm đó. Cảnh tượng trong nhà tắm khi Thu quên không đóng cửa vẫn cứ ám ảnh ông. Ông tự nhủ rằng đó chỉ là một sự cố tình cờ, nhưng trái tim ông không thể làm chủ những cảm xúc đang trỗi dậy. Ông biết rõ rằng Thu là con dâu của mình, và mối quan hệ giữa họ phải được giữ gìn với sự tôn trọng và khoảng cách đúng mực. Tuy nhiên, cảm giác bất chợt mà ông cảm nhận trong khoảnh khắc đó lại khiến ông bối rối. Những cảm xúc mà ông không mong muốn đang xâm chiếm tâm trí, nhưng ông không thể để chúng lấn át lý trí. Đó chỉ là một khoảnh khắc vô tình, ông tự nhủ, cố gắng xua đi những suy nghĩ không nên có. Ông hiểu rằng, với vai trò của mình, ông không thể để những cảm xúc cá nhân làm ảnh hưởng đến mối quan hệ gia đình. Ông Dũng tự trách mình, tự hỏi liệu có phải do quá lâu không có một người bạn đồng hành bên cạnh nên tâm trí ông đã trở nên nhạy cảm như vậy. Dù vậy, ông cũng biết rằng cuộc sống cần phải tiếp tục. Sáng mai, ông sẽ lại đến thăm Thu và Nam, giúp đỡ họ như những ngày trước, mà không để cho những suy nghĩ ấy làm xáo trộn cuộc sống bình yên mà ông và gia đình đã cố gắng xây dựng. Ông Dũng khép lại những suy nghĩ, cố gắng tìm lại sự bình yên trong lòng, vì ông biết rằng những cảm xúc như vậy không phải là thứ ông có thể cho phép mình đắm chìm. Mối quan hệ gia đình là quan trọng nhất, và ông cần phải giữ gìn sự tôn trọng đối với Thu, với mình, và với chính bản thân mình. Một buổi chiều, ông Dũng ngồi cùng cháu Nam và Thu trong phòng khách. Họ đang trò chuyện vui vẻ, cười đùa sau một ngày làm việc và học tập. Bé Nam, giờ đã lớn, không còn là cậu bé ngây ngô như trước, mà đã trở thành một đứa trẻ thông minh và lanh lợi, khiến ông Dũng cảm thấy tự hào. Thu, dù vẫn bận rộn với công việc kinh doanh online, nhưng hôm nay cô cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Có lẽ vì những lúc như thế này, khi gia đình quây quần bên nhau, cô lại thấy cuộc sống có ý nghĩa và bình yên hơn rất nhiều. Hôm nay Thu mặc bộ đồ ngủ mỏng bó sát người càng trông Thu xinh đẹp hơn. Ông Dũng say đắm nhìn Thu và Thu tỏ vẻ ngại ngùng. Tối hôm đó, không khí trong nhà Thu thật ấm cúng. Sau một ngày dài làm việc, cả gia đình ngồi quây quần bên nhau, cùng nhau thưởng thức bữa tối giản dị nhưng đầy tình cảm. Thu nấu một bữa ăn nhẹ nhàng nhưng ngon miệng, gồm món canh chua cá, rau xào và một ít cơm nóng. Cháu Nam thì ngồi bên cạnh ông Dũng, thỉnh thoảng lại nói những câu vui vẻ khiến không khí thêm phần rộn rã. Ông cũng hay đưa ánh mắt nhìn vào trực tiếp cơ thể Thu làm ông có những cảm giác khó tả. Cả ba người trò chuyện vui vẻ, kể những câu chuyện trong ngày, và những tiếng cười rộn ràng vang lên trong căn phòng nhỏ. Khi bữa ăn kết thúc, ông Dũng đứng dậy, vỗ nhẹ vào vai cháu Nam và nói, cháu ăn xong rồi thì giúp mẹ dọn dẹp nhé. Ông về đây. Cháu Nam gật đầu và cười. Vâng, ông ạ. Ông về nhớ giữ gìn sức khỏe. Thu cũng đứng dậy, nhẹ nhàng đưa ông Dũng ra cửa, nở một nụ cười hiền hậu. Bố về cẩn thận nhé, mai lại qua chơi với mẹ con. Khi ông Dũng trở về nhà, không gian trong căn phòng của ông yên tĩnh và vắng lặng. Mặc dù ông đã cố gắng xua đuổi những suy nghĩ không nên có, nhưng trong lòng ông vẫn không thể tránh khỏi những cảm xúc lạ lùng về Thu. Cảnh tượng bữa tối, tiếng cười vui vẻ của Nam và Thu, sự quan tâm mà cô dành cho gia đình khiến ông không thể ngừng nghĩ về cô. Thu là một người phụ nữ kiên cường, xinh đẹp và luôn chăm sóc gia đình. Cô là hình mẫu của sự chịu đựng và nỗ lực. Điều này đã khiến ông Dũng không thể không cảm thấy kính trọng và ngưỡng mộ. Tuy nhiên, những cảm xúc trong ông lúc này lại phức tạp hơn thế. Ông không thể lý giải tại sao mình lại có những suy nghĩ khác lạ, những cảm xúc mơ hồ mà ông không mong muốn. Dù vậy,
Ông biết rõ rằng mối quan hệ giữa ông và Thu phải được giữ gìn một cách đúng đắn. Thu là con dâu của ông, và ông có trách nhiệm bảo vệ và chăm sóc gia đình. Ông Dũng tự nhủ rằng những cảm xúc này không thể bộc lộ, bởi vì nó có thể ảnh hưởng đến gia đình, làm xáo trộn sự bình yên mà ông đã cố gắng duy trì. Ông ngồi một mình trong phòng, đôi mắt mờ đi vì suy nghĩ, nhưng cũng cảm thấy một phần nào đó yên tâm vì ông biết rằng bản thân cần phải kiềm chế. Tình cảm gia đình luôn là điều quan trọng nhất, và ông không muốn bất kỳ điều gì làm tổn hại đến mối quan hệ ấy. Dù vậy, trong sâu thẳm, ông Dũng biết rằng những cảm xúc này sẽ cần thời gian để giải quyết, và ông sẽ tiếp tục giữ vững trách nhiệm của mình như một người cha, người ông trong gia đình. Sáng hôm sau, không khí trong nhà Thu thật yên bình. Bé Nam đã chuẩn bị xong cặp sách và rời nhà đi học. Thu bắt đầu một ngày mới, tất bật với công việc bán hàng online. Đơn hàng từ khách đến nhiều, cô phải đóng gói gấp để kịp gửi đi cho ngày. Vì vậy, cô đã nhờ ông Dũng giúp đỡ. Khi ông Dũng đến, thấy Thu đang vội vã bê những gói hàng lớn từ trong phòng ra ngoài, ông liền sắn tay giúp đỡ. Cả hai làm việc cùng nhau, không khí trở nên nhẹ nhàng và ấm áp. Tuy nhiên, trong lúc bê một gói hàng khá nặng, Thu bất ngờ trượt chân, cả người ngã về phía ông Dũng. Phản ứng nhanh chóng, ông Dũng giơ tay ra đỡ Thu. Cảm giác cơ thể cô va vào ông khiến ông có chút bối rối, nhưng ông vội vàng đỡ cô dậy và hỏi: "Con có sao không? Cẩn thận một chút." Thu vẫn còn hơi loạng choạng, nhanh chóng đứng lên và vội vã xin lỗi. "Ôi, con xin lỗi, con không để ý. Cảm ơn bố đã đỡ." Ông Dũng nhẹ nhàng mỉm cười, giúp cô chỉnh lại những gói hàng đã bị xô lệch. "Không sao đâu, cẩn thận một chút thôi. Bận rộn thế này, con cũng phải chú ý sức khỏe." Thu cảm thấy một chút ngượng ngùng, nhưng không có gì nghiêm trọng. Khi ông Dũng giơ tay ra đỡ Thu, cảm giác cơ thể cô va vào ông khiến ông có chút bối rối, càng làm ông có những cảm giác lạ thường khó tả. Cảm giác đàn ông trong người ông trỗi dậy. Suy nghĩ của ông khi đang nhìn Thu và với mùi hương, mùi nước hoa nhẹ nhàng của Thu dùng hôm nay thật sự là một điểm nhấn đặc biệt trong không gian hôm đó. Thu luôn biết cách chăm sóc bản thân, từ việc lựa chọn những bộ đồ vừa vặn đến việc sử dụng nước hoa nhẹ nhàng, làm tôn lên vẻ đẹp tự nhiên của mình. Mùi hương ấy, tuy dịu nhẹ nhưng cũng đủ để lại ấn tượng, khiến người ta cảm nhận được sự dịu dàng và tinh tế của cô. Ông Dũng bước đến gần Thu, thấy cô đang tập trung vào công việc đóng gói những đơn hàng, và quyết định ngồi xuống bên cạnh để giúp đỡ. Mặc dù không phải công việc ông thường làm, nhưng vì thấy Thu đang vất vả, ông cảm thấy muốn chia sẻ gánh nặng cùng cô. Cả hai cùng làm việc, đôi tay của ông Dũng nhẹ nhàng xếp từng gói hàng vào thùng, trong khi Thu cũng không ngừng đóng gói những đơn còn lại. Không khí trong phòng lúc này thật yên tĩnh, chỉ có tiếng giấy bọc và băng dính khi được kéo ra. Thu thỉnh thoảng liếc nhìn ông Dũng, cảm thấy biết ơn vì sự giúp đỡ, nhưng vô tình tay Thu chạm vào tay ông Dũng. Đôi tay mềm mại của Thu càng làm cho ông Dũng có những cảm giác lên tột độ. Ông Dũng bồng đẩy Lan xuống và đè lên người Lan, nhưng Lan đẩy ra và nói: "Bố làm gì vậy?" Ông Dũng không nói gì và chạm vào cơ thể của Thu. Thu đẩy mạnh ra. Ông Dũng dùng sức mạnh của mình để kìm hãm sự vung vẫy của Thu và nói: "Thu hãy cho ta một lần được không?" Thu giật mình hoảng hốt, nhưng sức của Thu có hạn, càng đẩy ông Dũng ra càng không thể nào ngăn cản ông Dũng được. Trong căn phòng ngổn ngang những gói hàng chỉ còn lại tiếng thở dài từng nhịp của hai người. Bên ngoài những tiếng gió thổi như báo hiệu sắp có mưa. Thu ngồi đó khóc, từng giọt nước mắt lăn dài trên má thể hiện sự đau khổ đang dày vò trong cô. Qua câu chuyện trên cho chúng ta thấy ở ngoài đời sẽ có những trường hợp như vậy, nhưng chúng ta biết kiềm chế, giữ khoảng cách thì sẽ không xảy ra những trường hợp giống như vậy. Bài học: hãy kiềm chế trước khi mọi chuyện xảy ra quá xa. Mọi người nghĩ sao về quan điểm này? Hãy nêu quan điểm của các bạn bằng bình luận trong video nhé. Nếu các bạn nghe chuyện thấy hay thì các bạn hãy nhấn like và chia sẻ video này. Đừng quên đăng ký kênh Chuyện Đời và nhấn vào chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video mới nào nhé.